Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi tập 249 kết thúc với phân cảnh Hải thần Ba Tất Đông cùng với Thiên Sứ Thần đối đầu nhau, thì lúc này những diễn biến của phim đã trở nên rất khác so với nguyên tắc. Tiếp theo, cuộc chiến giữa Đường Tam và Thiên Nhật Tuyết vẫn diễn ra vô cùng gay cấn. Lúc này đây, ở bên trong tinh đấu Đại Xâm Lâm, Tam Xoa Kích cùng Thiên Sứ Thanh Kiếm liên tục va chạm, tạo ra những rung động kịch liệt. Trong tay họ, thần khí cũng liên tục đánh về phía đối phương. Hiển nhiên, cuộc chiến giữa hai người kế thừa thần vị là vô cùng mạnh mẽ. Và rất nhanh, trận đấu cũng dần đi tới hồi kết. Cầm Hải thần Tam Xoa Kích trong tay, Đường Tam gầm lên, sau đó anh ấy liền đập thẳng về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc hai kiện thần khí va chạm, xung đột mãnh liệt cũng liền tỏa ra khắp nơi này. Tuy nhiên, Đường Tam rất nhanh đã bị hất văng ngược lại. Thế nhưng, trận chiến vẫn chưa kết thúc. Sau một đòn đó, Đường Tam cùng với Thiên Nhật Tuyết đang ngay lập tức phóng người lên không trung. Sau đó, vận toàn lực vào trong một kích này, hai người liền đánh thẳng về phía đối phương. Trong khoảnh khắc va chạm, một trận xung đột mãnh liệt tỏa ra. Nương theo đó, cả hai đều bị hất văng ngược về phía sau, cách xa hàng trăm mét mới dừng lại được. Tuy vậy, sau khoảnh khắc đó, một luồng ánh sáng đột nhiên lóe lên. Nương theo đó, cánh cửa Thiên Sứ Thần Điện lại một lần nữa hiện lên. Lúc này đây, Thiên Nhật Tuyết đã trở về lại bên trong đó. Thế nhưng, lại một lần nữa, nàng lại phải đối diện với tâm ma của mình. Tuy nhiên, sau nhiều lần đối diện với nó, tâm tình Thiên Nhật Tuyết đã trở nên cứng cỏi hơn rất nhiều. Bởi vậy, tâm ma kia cũng mau chóng tan biến. Cuối cùng, cầm Thiên Sứ Thanh Kiếm trong tay, Thiên Nhật Tuyết vung lên, sau đó hào quang liền bao phủ khắp đất trời. Rốt cuộc, Thiên Nhật Tuyết đã bước qua khảo nghiệm cuối cùng và hoàn thành khảo hạch của Thiên Sứ Thần. Nương theo đó, trên người nàng cũng ngay lập tức xảy ra biến hóa, bộ Thiên Sứ Thần trang trên người nàng cũng xuất hiện. Sau đó, từ nơi nàng đang đứng, hư ảnh Thiên Sứ Sáu Cánh cũng ngay lập tức tỏa ra khí tức thần thánh, bao phủ khắp đất trời. Và rất nhanh, Bỉ Đông ở bên trong mật thất cũng đã cảm ứng được chuyện vừa xảy ra. Thế nhưng, nàng ngàn vạn lần vẫn không thể tin được nữ nhân kia lại có thể thành thần. Giờ đây, Bỉ Đông đã trở nên cuồng bạo hơn, bên trong mật thất tràn đầy những oán niệm tà ác. Từng dòng năng lượng như nước lũ đang không ngừng đi vào bên trong cơ thể nàng và giúp nàng hồi phục lại vết thương sau trận chiến lúc trước. Và rất nhanh, cơ thể nàng cũng đã có những thay đổi rõ rệt, dường như quá trình bước vào khảo hạch thứ 9 của nàng cũng sẽ bắt đầu. Còn Đường Tam, sau trận chiến lúc trước với Thiên Nhật Tuyết, anh ấy đã ngay lập tức di chuyển đi tới nơi tụ hội cùng thất quái. Thế nhưng, đang trong lúc di chuyển thì đột nhiên ấn ký Tam Xoa Kích sáng lên. Sau đó, Đường Tam cảm ứng được một luồng năng lượng vô cùng mãnh liệt tỏa ra. Thoáng dừng lại, Đường Tam thầm hiểu, có thể tạo ra động tĩnh lớn như vậy, vẫn có khả năng Thiên Nhật Tuyết đã hoàn thành khảo hạch của Thiên Sứ Thần. Bởi vậy, thời gian đã trở nên rất cấp bách, không kịp suy nghĩ nhiều, Đường Tam đã liềm phóng người trở ra bên ngoài tinh đấu Đại Xâm Lâm. Lúc này, trong đầu anh ấy chỉ có một quyết tâm, đó là phải nhanh chóng hoàn thành khảo nghiệm thứ 8 để bước vào quá trình truyền thừa thần vị Hải Thần. Tuy nhiên, sau khi Đường Tam di chuyển được một đoạn đường ngắn ngủi, thì đột nhiên hư ảnh Thiên Sứ Thần xuất hiện trước mắt anh ấy. Lần này, không giống như lần trước, sau khi gặp lại, Thiên Nhật Tuyết đã bước qua được cánh cửa cuối cùng. Giờ đây, trên người nàng đã hoàn toàn bao phủ bởi một màu vàng rực, luồng khí tức đó tràn đầy sự thần thánh và trang nghiêm. Nhìn về phía trước, Đường Tam hiểu đây chính là Thiên Sứ Thần chân chính. Xem ra, nhìn nàng đã mỹ lệ hơn rất nhiều. Cảm nhận được luồng khí tức thần thánh trên người nàng tỏa ra, Đường Tam hiểu trận chiến tiếp theo đây chính mình đã phải gặp khó. Sau đó, hai người lại tiếp tục nói chuyện với nhau về cuộc đổ ước khi trước. Hiển nhiên, khi đó hai người họ giao chiến với nhau mà bất phân thắng bại. Thế nhưng lần này quay lại, Thiên Nhật Tuyết đã trở thành thần. Chính vì vậy, nàng muốn đánh bại nam nhân kia một lần nữa và thu phục hắn ta về tay mình. Tuy vậy, giống như những lần trước, đối diện với Thiên Nhật Tuyết, Đường Tam vẫn vô cùng cứng rắn. Hiển nhiên, cho dù Thiên Nhật Tuyết có là thần chân chính, cô ta vẫn không thể thuyết phục được anh ấy. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, hai người lại lao vào nhau và bắt đầu cuộc chiến mới. Và liệu rằng, tiếp theo đây, cuộc chiến giữa hai người sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha! Đến đây thì hết tập 250 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.